sẽ cảm thấy một nụ cười đang dần nở ra trên gương mặt của mình, lấp đầy vẻ đẹp của khoảnh khắc đó, tình yêu và sự thiêng liêng của món quà đó, khoảnh khắc kỳ diệu đó. Hãy cảm nhận đó. Chẳng phải đó là một phước lành cho cuộc sống của bạn hay sao? Và bây giờ để vui thôi, hãy nghĩ đến một sự trùng hợp ngẫu nhiên mà khiến bạn cảm thấy biết ơn. Chúng ta ai cũng thích sự trùng hợp ngẫu nhiên vì chúng ta không tạo ra nó, mà nó là do cuộc sống đem đến cho chúng ta, chứ không chỉ là cuộc sống xảy đến với chúng ta. Bạn đang trên đường đến một nhà hàng hay một cuộc gặp thì gặp tình yêu của đời mình, hay một người bạn cũ, hay đối tác kinh doanh mà bạn hằng tìm kiếm, hay bạn chợt nghĩ đến một ý tưởng giúp bạn xoay chuyển toàn bộ cuộc đời của mình và bạn không hề làm gì, cuộc sống vũ trụ này đem đến cho bạn. Đẹp làm sao? Và chúng ta bắt đầu nhận ra rằng cuộc sống từ trước đến giờ đã luôn trao tặng mọi điều đến chúng ta, chứ không chỉ xảy đến với chúng ta. Ngay cả những khó khăn cũng là một món quà nếu ta biết cách học từ chúng. Chúng dẫn chúng ta đến với sự trưởng thành, sức sống, tình yêu, sự ổn định và sức mạnh. Sự trùng hợp ngẫu nhiên tuyệt vời làm sao? Nó trao cho bạn một thứ bạn trân trọng, yêu quý, giữ gìn và biết ơn. Lấp đầy cảm giác biết ơn. Và liệu có phải là một sự trùng hợp ngẫu nhiên không? Hay bạn đã được điều gì đó dẫn đường? Xin mời tất cả chị chúng ta sẽ cùng xoa hai bàn tay vào nhau thật là nóng. Hãy nhẹ nhàng đặt lên đôi mắt yêu của mình để cho đôi mắt của mình được dịu lại. Rồi, chị cho phép cơ thể mình nó được kéo giãn. Hãy thay đổi cái trạng thái, cái thể lý của cơ thể của chúng ta. Rất tuyệt vời, và chúng ta đã có hơn 300 anh chị em ở trong Zoom buổi sáng ngày hôm nay. Và anh chị em thân mến, ngay bây giờ đây chúng ta sẽ cùng đón nhận một cái hệ thống tuyệt vời nữa. Và chúng tôi muốn chia sẻ với tất cả anh chị em ở trong Zoom của chúng ta. Có những anh chị em đi học bắt đầu từ lên chuyến tàu của thầy từ ngày thứ 1 của khóa 1. Và tuy nhiên gần đây thì có những anh chị em bắt đầu chúng ta mới vào gần đây. Nhưng mà Sa muốn chia sẻ với tất cả những anh chị em, những người mà có thể chúng ta sẽ vào sau những chương trình vừa rồi, thì chương trình của thầy 21 ngày nó là 21 cái quy trình, 21 hệ thống khác nhau, và chúng ta có thể là dùng bất kỳ một cái hệ thống nào để nó phù hợp nhất với bản thân chúng ta vận hành. Không nhất thiết là anh chị mà bị beat một hai buổi đầu tiên hay là 5 buổi đầu tiên, và cái buổi sau anh chị học chúng ta sẽ cảm giác là bị thiếu thức hay như thế nào. Không có chuyện này xảy ra, đúng không ạ? Anh chị đây, mỗi ngày là một hệ thống nó độc lập với nhau. Và anh chị thân mến, và ngay bây giờ đây, trong giây phút này, không phải bất kỳ một giây phút khác mà nó chính là giây phút hiện tại, thì bao nhiêu chúng ta sẽ cam kết rằng nỗ lực 100%, rồi chúng ta sẽ tập trung 100% để chúng ta dành trọn thời gian với thầy Kenbay và đồng đội của chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay. Comment con số 100 đúng sai được không ạ? 100 này nó cũng là cái dự án 100 của tất cả các anh chị. Dự án 100 data khách hàng của anh chị. 100 là 100 dự án trong 100 này để chúng ta sẽ phân loại ra. Và nếu như khách hàng của anh chị chúng ta phân loại là chắc chắn chốt nóng ấm lạnh, thì ở đây tôi muốn chia sẻ với chị là con số 100 này đó là đỉnh mức thang của 100 năng lượng. Hãy tập trung 100%. Và Sa đã thấy rằng tất cả chị chúng ta đã comment 100%, đó là cái năng lượng của tất cả chúng ta để dành cho buổi sáng ngày hôm nay. Và nếu như chị comment 100% rồi thì chúng ta hãy cùng
Hãy cùng vẫy tay và mỉm cười để chúng ta cùng chào đón người thầy của chúng ta ngày hôm nay. Hello, Mr. K03 và Hồng Ánh. Xin mời. Good morning, Vietnam. So good to see you all every morning. Thank you, Vincent. Thank you, the organizer, for making sure that we are always on time. Cảm ơn ban tổ chức vì đã đảm bảo rằng chúng ta luôn luôn đúng giờ. Yes, today we're gonna have another very interesting sessions, I hope. Và tôi hy vọng rằng là ngày hôm nay mình sẽ có một cái buổi rất là thú vị. Because one of the most important things to do is whenever we spend a lot of money to collect names, go on the street to look for names. Bởi vì là khi mà chúng ta dành rất là nhiều tiền ra để có thể thu thập những cái tên, đi ra ngoài đường để cũng là thu thập những cái tên. And when we all start talking to somebody that we know about what we do, Và khi mà chúng ta bắt đầu nói chuyện với một ai đó về cái việc mà chúng ta làm gì, and we have many lists in our drawers or our book. và bên cạnh đó chúng ta cũng có rất là nhiều những cái tên ở trong những cái cuốn sách, ở trong những cái bản thảo của chúng ta. And most of the time, a lot of salespeople cannot make it, or business people cannot get results because one of the problem is that they never follow through. Và một trong những cái điều quan trọng mà nhiều khi những cái người kinh doanh cũng như là người làm bán hàng, người ta không thể nào đạt được kết quả bởi vì là người ta không có theo sát. So whenever we have a lead, it's extremely important to go to the next steps. Thế nên là cái việc mà chúng ta có khách hàng rồi ấy, sau đó nó còn quan trọng hơn để cái việc mà chúng ta phải đi tiếp. If not, our previous step will be wasted, right? Còn nếu mà không thì cái bước trước của chúng ta sẽ bị lãng phí. So for me, it's worse because I spend the years of knocking door, sweat, and then get a lot of no's, then I get some leads. Và đối với bản thân tôi thì thậm chí nó còn phí hơn, bởi vì là tôi dành cái buổi sáng của tôi ra để đi gõ cửa, để đổ mồ hôi, để nỗ lực rất là nhiều để có thể là có được những cái tên đó. So to me, follow up is very important. Vậy thì đối với bản thân tôi, cái việc mà theo sát thì cực kỳ Right. quan trọng. Because if you don't follow up, all the effort are wasted. Bởi vì là nếu mà bạn không theo sát thì tất cả những cái nỗ lực nó đều bị lãng phí. So it is important to be focused and to be disciplined. Thế nên là cực kỳ quan trọng để có thể là tập trung, để có thể là kỷ luật, And to be very consistent. và để có thể cực kỳ là kiên định. Yes, today the next most important steps is actually making an approach. Và đúng vậy, cái bước tiếp theo ngày hôm nay đó chính là cái bước mà tiếp xúc với khách hàng. Yeah, why do we need to make an approach? Vậy thì tại sao chúng ta phải cần phải tiếp cận? Can everyone tell me, why do you want to make an approach now after you get a lead? Các bạn có thể nói cho tôi rằng là sau khi mà mình đã có cái tên rồi, tại sao mình lại phải tiếp cận khách hàng hay không? What can you comment or not? Why do we want to make an approach? Các bạn có thể comment ý kiến của mình cho tôi được không? Sau khi mà mình có cái tên, tại sao chúng ta cần phải tiếp cận khách hàng? Yeah, why? Anyone? Why do we want to make an approach? Tại sao chúng ta lại cần phải tiếp cận khách hàng? Yes. Making appointment. Yes. Make things happen. Okay, cool. Right. Okay. What else? Chúc siêu lah. Good, nice. What else? Anything? Good. Thank you very much. That's how we're gonna start the morning. Make an appointment. Và đúng vậy. Rất là cảm ơn các bạn. Vậy thì chúng ta sẽ bắt đầu cái buổi sáng ngày hôm nay như thế. Đó chính là để có thể hẹn cuộc hẹn. Create an opportunity for us to close sales. Để có thể là tạo ra cơ hội cho chúng ta để có thể chốt được sale. Alright, that's what we want to do. We make an approach to make sure that we have an opportunity to close sales. Vậy thì đấy chính là những cái gì mà chúng ta muốn làm. Chúng ta tạo ra những cái, chúng ta tiếp cận khách hàng để có thể là hẹn gặp khách hàng và sau đó có thể chốt được sale. And I tell you that it is so important to have a very organized approach. Và tôi nói với các bạn rằng là cực kỳ quan trọng nếu mà chúng ta có một cái phần tiếp cận được tổ chức. Of course, it is very fine that sometimes we approach people that we already know so well. Và tất nhiên là nhiều khi mà chúng ta tiếp cận những người mà chúng ta đã biết rõ rồi. But sometimes do you realize that when we even approach people that we know so well, nhưng mà chúng ta mới nhận ra được rằng là nhiều khi mà chúng ta tiếp cận với những cái người mà chúng ta đã biết rõ, we couldn't even get an appointment.
Nhưng mà thậm chí là với những cái người đấy mình cũng đâu có thể So là we- hẹn gặp họ. Yes, when they reject us, especially people that we know, we lose a very important opportunity to close sales. Vậy thì khi mà họ từ chối chúng ta, đặc biệt là những người mà chúng ta biết, thì chúng ta đã mất một cái cơ hội để có thể là chốt được sale. So it is very important to organize ourselves Thế nên là cực kỳ quan trọng để chúng ta tự tổ chức ở bản thân mình, so that our chances of making the appointments and closing sales is a lot higher. vì từ đó cái cơ hội để chúng ta có thể chốt sale nó sẽ cao hơn. Yes, today we are going to talk about the 7 steps to how we could make an appointment to close sales. Ngày hôm nay chúng ta nói về 7 cái bước để có thể hẹn gặp khách hàng để sau đó có thể chốt sale. Now, this is probably one of the very common systems that we wanted to make sure that our salespeople ourselves are very focused on. Đây là một cái hệ thống chung mà chúng tôi muốn là những cái người bán hàng cực kỳ là tập trung. People were talking about telesales. Người ta thường hay nói về cái việc là telesale. Of course, telesales or offline method is almost the same. Và kể cả là telesale hay là cái phương pháp offline thì nó cũng cần là như nhau. Because there's a certain rules that we can follow. Bởi vì là có một số quy tắc mà chúng ta cần phải follow. And once you understand the rules, Một khi mà các bạn đã hiểu được cái quy tắc so that you can create the script, for example, around the rules. thì các bạn sẽ có thể là tạo ra những cái kịch bản ở xung quanh cái quy tắc đấy. Alright, and you can speak about the content of your words around the rules of the scripts. Và sau đó là mình sẽ nói về những cái nội dung mà nó xoay quanh cái kịch bản, xoay quanh cái quy tắc. And this is exactly what I've been doing all my life. Vậy thì đây chính xác là những cái gì mà tôi làm trong suốt cuộc đời của tôi. You know, I still remember that when those days, because I wasn't a very good salesperson. Tôi vẫn nhớ rằng là cái ngày đấy không phải là bởi vì là tôi là cái người mà không phải là tôi bán hàng giỏi. Initially, when I started, Thế nên là khi mà bắt đầu á, I was very worried about whether I can say it properly or not say it properly. vậy thì tôi cực kỳ là lo lắng rằng là liệu tôi có thể nói một cách phù hợp hay không, tôi có mở miệng nói được không, hay là tôi có nói đúng hay không. So what I do is that initially I learned from people how they do it. Especially, I have a very, very good, I call him the sales master, that will always show me how he make cold call and secure appointment. Vậy thì ngay từ cái thời điểm ban đầu ấy là tôi đã chọn cái cách là tôi nhìn vào những cái người ta làm và sau đó là tôi làm theo. Đặc biệt là tôi còn biết một cái người mà cực kỳ là giỏi ở trong cái lĩnh vực bán hàng, thế nên là tôi nhìn anh ấy gọi điện và tôi sẽ làm theo. I was every time so amazed by him. Tôi cực kỳ là ngạc nhiên bởi anh ấy. His voice is very cool. Cái giọng nói của anh ấy cực kỳ là cool. He said very simple sentence. Và anh ấy chỉ nói những cái câu đơn giản mà thôi. And the important thing is he could make an appointment. Và cái điều quan trọng đó chính là anh ấy dễ dàng để có thể hẹn gặp. And the fact is that I was one person that listened to the other side of him. Và có một cái sự thật đó chính là nếu mà tôi ở cái đầu dây bên kia mà tôi lắng nghe anh ấy. And actually I wanted to see him. Thật sự ơi, nếu là tôi thì tôi cũng vẫn muốn gặp anh ấy. That's how good he was. Thì đấy chính là anh ấy tốt như vậy đó. So I was very impressed when I followed him to do cold call. Và thế nên tôi cực kỳ là ấn tượng khi mà tôi follow anh ấy để có thể là tiếp xúc gọi điện cho khách hàng lại. And to be honest is that he doesn't want to knock door. Và có một cái điều quan trọng đó chính là anh ấy không muốn là đi gõ cửa. He only focused on telesales. Anh ấy chỉ có tập trung vào cái telesale thôi. And I still remember when I was just about 23 years old, he was already like 40 years old. Và tôi vẫn nhớ rằng khi mà tôi 23 tuổi ấy thì anh ấy tầm khoảng là 40 tuổi rồi. Until today, about 75 now, I think he still be going around talking to people, and the way he talks was really that cool. Và đến ngày hôm nay ấy, thì anh ấy đã khoảng 75 tuổi rồi. Và anh ấy vẫn đi ra ngoài kia và anh ấy vẫn nói chuyện với mọi người. Và cái cách mà anh ấy nói nó vẫn ngầu như cái ngày nào. And I think I never and will never be like him. Trước đó là tôi nghĩ rằng là tôi không bao giờ có thể như anh ấy. Because he has his own trademark, meaning his personality when he calls. Bởi vì là anh ấy có kịch bản riêng của anh ấy, cái tính cách của anh ấy khi mà anh ấy gọi điện. And of course, I got mine too. Và tất nhiên là tôi cũng có của tôi nữa. So the question is that if we wanted to be effective like him and like me, Vậy thì cái câu hỏi đặt ra rằng là liệu chúng ta muốn có hiệu quả như anh ấy hay là như tôi? there must be a certain ways that I can learn. Thì nó sẽ có một số những cái cách nhất định để tôi có thể học. Because I can never be like him. Bởi vì là tôi không bao giờ có thể là giống hết anh ấy. You can never be like me, right? Và bạn cũng không bao giờ có thể giống hết So tôi. how do we learn? Vậy
thì chúng ta học như thế nào? The best thing to learn is to have a certain principle steps. Vậy thì cái cách để học ấy, đó chính là chúng ta phải có được những cái nguyên tắc từng cái bước một Remember the keywords. để có thể nhớ những cái từ chủ chốt. That means you must always follow the rule. Có Number nghĩa one. rằng là cái quy tắc đầu tiên chúng ta luôn luôn phải follow cái quy tắc. And the second thing is to make sure that you remember the keywords Và cái of thứ every hai steps. và cái thứ hai quan trọng đó chính là hãy đảm bảo rằng là mình nhớ những cái từ ngữ chính. Next thing is to keep on. If you are not sure like me, I memorize the script that I wrote. Và nếu mà cái điều tiếp theo mà bạn không nhớ như tôi thì bạn có thể là viết cái đó, mà nếu mà bạn như tôi thì bạn có thể là viết cái kịch bản ra và bạn phải ghi nhớ học thuộc nó. And I'm very careful. Và tôi cực kỳ là cẩn thận. After I write it, I memorize it. Sau khi mà tôi viết nó ra thì tôi phải ghi nhớ nó. I try it. Sau đó là tôi thử. And after a while, I keep adjusting it Và cứ dần dần đến là tôi điều chỉnh until the point that I am okay. và cho đến một cái thời điểm mà tôi cảm thấy rằng tôi ok. Because my closing ratio gets better. Bởi vì là cái tỷ lệ chốt của tôi nó càng ngày càng tốt hơn. So that's what I do. Thì đấy chính là những cái gì mà tôi làm. And today I also wanted to recommend these systems to you. Và ngày hôm nay tôi cũng muốn giới thiệu cái hệ thống này cho các bạn. Because we know that a lot of us, like right now, we are at home. Và bởi vì tại sao? Bởi vì tôi biết được rằng là nhiều người chúng ta đang ở nhà. We could make some cold call to try it out, right? Chúng ta có thể là gọi điện cho một số khách hàng và thử. Because if you guys are saying that Ken, I got nothing to do. Bởi vì nếu mà các bạn cứ nói rằng này Ken, tôi không có gì để làm. Maybe it's true, maybe it's not true. Có thể là nó đúng nhưng mà có thể nó cũng sai. Maybe you have not done your project 100. Có thể là do bạn chưa có làm xong cái dự án 100. So that's the reason why yesterday I was suggesting you come on, do your project 100. Đấy là lý do tại sao mà ngày hôm qua tôi mới gợi ý cho các bạn rằng là làm cái dự án 100 đi. You can't have nothing to do. Bạn không thể nào mà không có cái gì để làm cả. Because we are in business. Bởi vì là chúng ta đang làm kinh doanh. If we are not talking to people, we are not in business. Nếu mà chúng ta không nói chuyện với người khác thì chúng ta đâu có đang làm kinh doanh đâu. Whether you are inviting him to attend a seminar, kể cả là bạn có mời anh ấy đi tham dự hội thảo, or attend the 21-day Zoom mentorship with Ken Bay, hay là các bạn mời anh ấy tham dự cái chương trình Zoom 21 ngày mentorship cùng Ken Bay, or to participate in some program. hay là tham gia vào một số những cái chương trình. Everything that we do, we wanted to approach the person to create something. Vậy thì mỗi cái thứ mà chúng ta làm, chúng ta muốn tiếp cận với cái người đấy để có thể đạt được một số thứ. Of course, in this case, we are talking about making an appointment or getting somebody or inviting somebody to meet you or for an occasion. Và tất nhiên là ở trong cái trường hợp này chúng ta nói đến cái việc tiếp cận để có thể là mời những người đấy đến một cái địa điểm, hoặc là mời những người đấy để có thể nói chuyện và hẹn gặp, có một cuộc gặp với mình. Like I said, that there's only two ways technically to approach a person, right? Và tôi thường như là tôi đã nói là sẽ có hai cách thường thì là người ta sẽ có thể dùng tiếp cận. One way is to make a call. Đầu tiên đó chính là gọi điện. Many of you all call it telesales. Và nhiều người trong số các bạn gọi là telesale. Another way is to see face to face. Và một cái cách khác đó chính là đi gặp mặt trực tiếp. Now, to us, to me, in sales, if you are focusing on sales, when you use a phone to do a Zalo invite, when you do a Zalo invite, meaning that you pass it to 100 people to invite them to meet you or to go to a Zoom meeting. Vậy thì đối với bản thân tôi, cái việc mà các bạn dùng cái điện thoại xong các bạn gửi cái tin nhắn qua Zalo, gửi cái lời mời qua Zalo cho hàng trăm người á. This to people like us in sales is not considered approach. Và nếu mà các bạn làm như thế đối với những cái người như chúng tôi ở trong bán hàng thì chúng tôi không coi đó là cái cách tiếp cận. Because as a businessman and a salesman, we wanted to be in control. Bởi vì là những người kinh doanh, là cái người bán hàng, chúng ta cần phải ở trong cái quyền kiểm soát. So usually when we blast out a lot of messages to invite people, whether it's in Zalo, in Singapore, we use WhatsApp, and of course you guys does a lot of this Facebook or social media invites. Vậy thì khi mà chúng ta gửi hàng đống những cái tin nhắn qua Zalo, thông qua như ở Singapore thì chúng tôi dùng WhatsApp, còn ở Việt Nam thì các bạn cũng dùng rất là nhiều Facebook chẳng hạn. So to us to me this is what we call pre-approach. Vậy thì đối với những người bán hàng của chúng tôi coi cái bước gửi tin nhắn như thế này nó chỉ là trước khi tiếp cận mà thôi. Because to me I don't have control.
Bởi vì đối với bản thân tôi, nếu mà làm thế thì tôi không có quyền kiểm soát. If I throw something out in the internet, Nếu mà tôi cứ vứt một thứ gì đó ở trên internet I got to pray to God. thì tôi vẫn phải ngồi và cầu trời Someone will turn up for my Zoom. rằng là một số ai đó thì sẽ đi đến cái Zoom của tôi. Someone will reply me in my Zalo to say I want to come. Cầu xem là ai đó có thể là nhắn tin lại cho cái Zalo của tôi rằng là tôi muốn đến. But to me, I don't do that. Nhưng mà đối với tôi thì tôi This không làm cái This đó. to me is not approach. Đối với bản thân tôi thì cái này nó không phải là tiếp cận. This to me is a pre-approach activity. Cái này nó đối với tôi là cái bước trước khi tiếp cận. Because in sales we cannot wait. Bởi vì là ở trong bán hàng chúng ta không thể chờ đợi được. We need to get confirmation. Chúng ta cần phải có được những cái thông tin. Even the person's message us and say that look here, I want to come, I better call him, right? Và chúng ta cần phải có được cái quyền kiểm soát. Và kể cả là cái người đến người ta có nhắn tin với bạn là tôi muốn đến thì bạn vẫn tốt hơn là cái việc mà chúng ta sẽ gọi cho họ. To make sure that I secure his presence. That means his attendance. Sẽ tốt hơn là các bạn nên gọi cho họ và đảm bảo được rằng là bạn đảm bảo được là cái sự chú ý của anh ấy. So first thing first is that the approach is really about committing. Vậy thì những cái tiếp cận ở đây nó là cái việc chúng ta phải cam kết. Alright, so remember the digital approach, all the sort of things what we call considered pre-approach. Vậy thì về những cái mà về kỹ thuật tiếp cận một cách kỹ thuật số hay những cái đó nó chỉ được coi như là cái bước trước khi tiếp cận mà thôi. The approach steps is still very important. Cái bước tiếp cận này vẫn cực kỳ quan trọng. Alright, so in this case, let's all sit down today and spend some time to discuss on the steps to making approach. Vậy thì tất cả chúng ta đều ngồi lại ngày hôm nay để có thể là thảo luận với nhau về những cái bước để có thể là tiếp cận khách hàng. And of course, we are discussing everything about the pre-approach and the making of the approach. Và tất nhiên là chúng ta đang đi đến hai cái bước tiếp theo, đó chính là các hoạt động trước khi tiếp cận và tiếp cận khách hàng. These four steps, we call it the prospecting, or we call it find the persons to close sales. Vậy thì 4 cái bước đầu này là cái giai đoạn mà chúng ta gọi là khách hàng tiềm năng, hoặc là chúng ta gọi là tìm kiếm. After we find, then we are able to win sales, right? Sau khi mà chúng ta tìm kiếm chúng ta mới có thể chiến thắng được. Now today, I hope to have you all walk away with this system. Và ngày hôm nay tôi thực sự là muốn các bạn học về cái hệ thống này. The systems, the 7 steps for you to probably help yourself and help your team to fix up the script. 7 cái bước mà có thể là giúp bản thân bạn cũng như là giúp đội nhóm của các bạn để có thể là tạo ra một cái kịch bản. Alright, so the script is always 7 steps. Vậy thì cái kịch bản này nó luôn luôn là 7 cái bước. Of course, the first step is always greeting. Và tất nhiên là cái bước đầu tiên đó chính là chào hỏi. Now, greeting is very important because you actually create a positive energy from the start. Cái việc chào hỏi cực kỳ là quan trọng bởi vì là ngay từ thời điểm ban đầu các bạn sẽ tạo ra cái năng lượng tích cực. Now, it is very important that we always smile when we greet. Và nó cực kỳ quan trọng khi mà hãy nhớ rằng chúng ta luôn luôn mỉm cười khi mà chúng ta chào. Can you imagine that I wake up early in the morning Và các bạn hãy thử tưởng tượng xem tôi thức dậy vào mỗi buổi sáng sớm. and then as I speak to you all, Và nếu mà tôi nói chuyện với các bạn I say I wanted to greet you all. và xong tôi nói rằng là tôi muốn là tôi chào hỏi các bạn. I say good morning. Tôi nói rằng chào buổi sáng. Good morning, ladies and gentlemen. Chào buổi sáng quý vị và các bạn. You see your tonality. Vậy thì các bạn thấy đấy cái tâm trạng của các bạn. Versus, hey, good morning, Vietnam, you know that sort of thing, huh? So thành cái việc mà tôi nói rằng xin chào buổi sáng Việt Nam. And then you greet with a smile. Và sau đó là chúng ta chào với một cái nụ cười. I tell you that now you can see my face. Và tôi nói với các bạn rằng là bây giờ bạn có thể nhìn thấy cái mặt của tôi. You can see that the smile on my face, and then when I say good morning to you, Và bạn có thể thấy được là cái khuôn mặt của tôi nếu mà tôi mỉm cười. Và khi tôi nói rằng chào buổi sáng các bạn it is something with energy. thì nó là cái gì đó với những cái năng lượng. Now, greeting a person when you make an approach is super important. Vậy thì cái việc chào hỏi một người khi mà các bạn tiếp cận ấy cực kỳ quan trọng. Try do it to people around you. Và hãy thử làm nó với những cái người mà xung quanh các bạn. Like what I do every time I get into the morning and when I go into the office, Và giống như kiểu là những cái gì mà tôi làm mỗi buổi sáng tôi đến cái you văn phòng. just even ask yourself when you ask yourself whether how do you greet people as a leader or as a co-worker in your office Tức environment. là bạn thử hỏi bản thân mình xem bạn chào hỏi những cái người đồng nghiệp, chào hỏi những cái người mà ở trong cùng cái môi trường làm việc của mình như thế nào. There are one kind of people every morning they walk in with a face as if the whole world against him. Và có một số cái người ấy, mỗi buổi sáng người ta đi đến với cái gương mặt là cả thế giới nó chống lại họ. I've seen somebody here one day walk into the office. He
he smashed his computer, no? Và tôi còn chứng kiến một cái vụ việc rằng là có một cái anh ấy đến cái nơi làm việc mà anh ấy thậm chí còn đập cái máy tính của mình. Now, of course, these are very sad people. Thì thực sự là đây là những cái người rất là buồn. And I want to see ourselves all in the business. Và tôi muốn là nhìn thấy bản thân tôi ở trong kinh doanh. We are businessmen. Chúng ta là những người làm kinh doanh. We wanted to make sure that we always create the positive energy around us. Chúng tôi phải đảm bảo rằng là làm sao chúng ta có thể tạo ra được những cái năng lượng tích cực ở xung quanh mình. To make sure that people feel our positiveness, Để có thể là đảm bảo rằng mọi người cảm nhận được những cái sự tích cực của chúng ta, our confidence. cái sự tự tin của chúng ta. And that's what law of attraction is Thì about. đấy chính là cái quy luật của sự hấp dẫn. After a while, you will start to attract people. People want to, see you in the office. People want to see you in business. Và sau một thời gian thì mình bắt đầu là thu hút người khác. Người ta bắt đầu là muốn nhìn thấy mình ở văn phòng. Người ta muốn nhìn thấy mình để làm kinh doanh. Same thing as in a telephone call. Giống như cái kiểu mà gọi điện thì nó cũng tương tự như thế thôi. So that's the reason why if you felt that you're one-on-one persons that are very positive when you talk to people or smile, what I can suggest to you is to put a mirror in front of you. Vậy thì để mà các bạn có thể đảm bảo được rằng là mình gặp người ta mình nói chuyện với người ta với một cái nụ cười, mình nói chuyện với người ta với một năng lượng tích cực. Những cái gì tôi giải thích cho các bạn, tôi muốn gợi ý cho các bạn đó chính là hãy đặt cái gương ở trước mặt. It is just like when I'm speaking to you now. Nó giống như kiểu là bây giờ tôi đang nói chuyện với các bạn đó. I look at my little screen in the top right hand of my computer screen. Tôi luôn luôn là nhìn vào cái màn hình nho nhỏ, cái camera nho nhỏ ở cái góc phải màn hình của tôi. And when I talk to you, Và khi mà tôi nói chuyện với các bạn, I make sure I smile, tôi đảm bảo rằng là tôi phải cười. especially when I greet you. Đặc biệt là khi mà tôi chào hỏi các bạn. I greet you with really, really a genuine smile. Và khi mà tôi chào hỏi, tôi đảm bảo rằng là tôi phải cười thật sự. The smile that comes from my heart. Cái nụ cười nó đến từ trái tim của The tôi. smile that I really, really felt that I'm so excited that I see all of you in the morning. Và cái nụ cười mà tôi cảm thấy cực kỳ là hào hứng vì tôi được gặp các bạn mỗi sáng. So remember, greeting is a very powerful source of first impression. Vậy thì hãy nhớ rằng cái việc chào hỏi là một cái sức mạnh cực kỳ là mạnh mẽ mà nó sẽ đưa cho chúng ta một ấn tượng ban đầu tốt. Yes, if you are good, please give me a high five, please. Và nếu mà các bạn ok thì hãy high five với tôi. It is always a good day, good time to start with a high five, ladies and gentlemen. Và nó luôn luôn là tốt nếu chúng ta bắt đầu ngày mới với high five, với sự high five với nhau. So that we could keep on reminding ourselves that before success, we need to be confident. Để có thể là nhắc nhở bản thân mình rằng là trước khi cái sự thành công nó đến thì chúng ta cần phải tự tin. If we need to be confident, we need to have those resources. Nếu mà chúng ta cần có sự tự tin thì chúng ta cần phải có được những cái nguồn lực. So, can you all give me one resources of the 5 resources, please? Vậy thì các bạn có thể đưa cho tôi ra một nguồn lực ở trong 5 cái nguồn lực chúng ta cần được không? High five. What is there are 5 resources. Can you remember one and tell me here? Vậy thì có 5 cái nguồn lực, vậy thì các bạn có thể ghi nhớ một cái và nhắn nó chat ở đây được không? Anyone? Có ai có nhớ không? Just give me one to start with. Yes, thank you. What else? What else? All right. Good. Support. Yeah. Now I can understand English, of course, but Anya can read to me in Vietnamese, to English. Right, cool. Right, health, everything. Yes, let's all continue to remind ourselves that in life, we constantly keep building up our confidence through the 5 sure or 5 success resources. Vậy thì đúng vậy, hãy liên tục là nhắc nhở bản thân mình ở trong cuộc đời rằng là chúng ta cần phải có được cái sự tự tin, xây dựng sự tự tin thông qua 5 cái nguồn lực. Once we greet, Và một khi mà chúng ta chào hỏi, it is always good to introduce yourself. nó sẽ là tốt khi mà chúng ta giới thiệu bản thân mình. Now, at the point of introducing yourself, Ở trong cái bước mà chúng ta giới thiệu bản thân, I just love that guy that I was talking to you earlier. He's really my sales master. thực sự là tôi cực kỳ là yêu thích cái người mà tôi mới đầu tôi kể chuyện với các bạn ấy. The way he introduced himself to a co-person, a co-call, was really cool. Cái cách mà anh ấy giới thiệu bản thân anh ấy đối với những cái người khách hàng của bạn ấy cực kỳ là ngầu. He speaks very lowly. I mean, he speaks very in his lower voice, and he speaks very slowly. Và anh ấy nói với một cái giọng nó thấp hơn và anh ấy nói chậm rãi. Example is like, good morning, good morning.
Và ví dụ như là ban đầu anh ấy chào buổi sáng. This is Jane speaking. Tôi là Jane. Can I have a minute over the phone with you? Liệu rằng tôi có thể xin It's bạn like- 1 phút qua điện thoại được không? It's like he's able to like, for him, he's able to slow down, Vậy thì bạn có thể thấy rằng là đối với anh ấy là anh ấy có thể là chậm lại keep a slightly lower voice, và anh ấy giữ cho cái tông giọng của anh ấy nó thấp hơn một xíu. and the other persons on the other side feel like, wow, this guy is cool. It's like Và confidence and professional. cái người ở đầu dây bên kia người ta sẽ cảm thấy được rằng ê, cái người này quá là ngầu, anh ấy cực kỳ là tự tin và anh ấy rất là chuyên nghiệp. He makes sure that people on the other side knows who is calling. Vậy thì anh ấy đảm bảo được rằng là cái người ở bên đầu dây bên kia người ta biết được rằng ai đang gọi đến. It's like, good morning, he raised, and then this is Ken speaking from ABC companies. Giống như kiểu là ban đầu chúng ta chào buổi sáng, khi mà xong chào buổi sáng chúng ta cao giọng lên một chút và sau đó mình nói rằng là đây là Ken đến từ công ty ABC. So you notice that a lot of telemarketers, a lot of people that are not experienced. Vậy thì các bạn có thể để ý được rằng rất là nhiều những cái người mà gọi điện thoại sale không có kinh nghiệm. This is the part they lose, they give away, meaning they lose out. Đây là những cái bước mà người ta bỏ qua, người ta không có quan tâm đến cái bước đó. The moment he can greet well, Và cái khoảnh khắc mà anh ấy có thể chào hỏi tốt. the moment he doesn't introduce himself properly. Nhưng mà nếu mà cái khoảnh khắc mà anh ấy không có giới thiệu bản thân thích đáng. Like if I call you out, good morning, then you say, okay, yes, good morning. Và ví dụ như là tôi gọi cho bạn và tôi bảo là chào buổi sáng và bạn nói rằng ok chào buổi sáng. I'm Ken Bay from ABC company. Và xong tôi mới nói rằng tôi là Ken Bay đến từ công ty ABC. You hit the second notes that you are not so confident, right? You are not prepared, or you are just excited, anxious. Vậy thì các bạn mới nhận thấy một điều rằng là nếu ở cái bước này mà chúng ta không có chuẩn bị tốt, nếu mà chúng ta bị nói lắp hoặc là nếu mà chúng ta không có thể hiện cái sự tự tin. So can you imagine if you are not prepared? Vậy thì bạn hãy tưởng tượng xem nếu mà chúng ta không có chuẩn bị. Or even this sort of things, you just need to be able to do it, prepare yourself. Hoặc là những cái như thế này ấy là các bạn chỉ cần chuẩn bị bản thân mình thôi. So one strategy is to try to lower down your tone by a little bit lower. Vậy thì một cái chiến lược đó chính là hãy cố gắng để hạ cái tông giọng của mình xuống một chút xíu. Slow down a little bit. Chậm lại một chút. Introduce yourself. Và giới thiệu bản thân. Now, I'm talking about maybe most of the time you talk to people that you know. Và tất nhiên là nhiều khi là chúng ta cũng sẽ nói chuyện với những người mà chúng ta biết. That's fine. Thì cái điều đó nó ok. But we are talking about people that like a warm lead to a cold lead kind of thing. Nhưng mà nếu mà chúng ta nói chuyện với những cái người mà từ khách hàng ấm cho đến khách hàng lạnh The á, cold and the warm leads even needs you to be very professional. vậy thì những cái người ấm và lạnh thì người ta càng cần chúng ta trở nên chuyên nghiệp hơn. Of course, number 3 step is the permissions to talk. Và tất nhiên là cái bước thứ ba đó chính là xin phép để có thể nói chuyện. Now, the reason why we need to ask permission is because we wanted to make sure he gave us the full attention and to make sure that they give us the time. Và tại vì sao chúng ta cần phải xin phép nói chuyện, bởi vì là chúng ta muốn đảm bảo được rằng là anh ấy thực sự là chú ý vào chúng ta và anh ấy cho chúng ta thời gian. Like for example, Ví dụ như can I have a minute of your time over the phone, please? liệu tôi có thể xin một vài phút qua điện thoại với bạn được không? So if the person say yes, Và nếu mà cái người đấy nói là yes có, I treat it as a permission. He allows me to talk to him for 1 minute or 2 minutes. thì tôi coi đó như là một cái sự cho phép và anh ấy cho phép tôi để có thể nói chuyện với anh ấy trong vòng 1 hoặc là 2 phút. So the tricks is this. Vậy thì cái mẹo nó là như thế này, Make sure the persons give you the time đảm bảo rằng là cái người đấy người ta cho bạn thời gian. so that he won't say no later. Thế nên là sau khi mà người ta nói có rồi thì sau đấy người ta đâu có thể nào là nói không nữa. It's like, can I have 2 minutes of your time over the phone, please? Ví dụ như là liệu có thể cho tôi xin 2 phút thời gian của bạn qua điện thoại được không? Then as you try to talk, Và nếu mà bạn cố gắng để nói, he said, no, I'm not free. và sau đó người ta mới nói rằng ê tôi không có rảnh đâu. But John, you give me 2 minutes of your time, Nhưng mà này cho bạn nói với tôi rằng bạn cho tôi 2 phút rồi mà. So you see that what we want is to secure the time. Vậy thì các bạn thấy đây những cái gì mà chúng ta muốn đó chính là chúng ta đảm bảo thời gian. So if you give us the yes, he later cannot say no later. Thế nên là khi mà anh ấy đã đồng ý rồi thì sau đấy anh ấy đâu có thể nói không được nữa. Yes, of
course, you're doing cold call, they probably slam the phone. No? Và tất nhiên khi mà chúng ta nói chuyện gọi điện lạnh ấy thì tất nhiên là nhiều người ta còn giật máy. If not, people that you know, they will not, just say cannot, ma, because they promise you that you give it 2 minutes. Còn nếu mà không, những cái người mà người ta đã biết bạn rồi thì người ta chỉ có chờ đợi thôi, bởi vì là người ta đã đồng ý là người ta cho các bạn 2 phút rồi mà. Yes, the next step is what we call the purpose of calling. Và đúng vậy, cái bước tiếp theo đó chính là cái bước mà chúng ta gọi là mục đích của gọi. What do you mean by the purpose of calling? Vậy thì cái mục đích của gọi ở đây có nghĩa là gì? You need to, in the very short sentence, be able to arouse the interest of. I'm going to go use John throughout my training. That John, my purpose of calling is 1, 2, 3, 4. This statement that you made must be, wow, this is interesting. Và tôi sẽ sử dụng cái người là John để xuyên suốt cái bài học của chúng ta ngày hôm nay. Ví dụ như ở cái bước mà mục đích của gọi là các bạn hãy đưa ra một câu ngắn để có thể là khơi gợi cái sự hứng thú với John. Ví dụ chỉ cần như là John nào mục đích của gọi của tôi ngày hôm nay là ABCD. Như thế thì sau khi mà John nghe thì John cảm thấy rằng là khá là hứng thú đó, khá là thú vị. These statements that you do, you often need to try. Vậy thì những cái câu nói này mà mình nói thì mình thường là cần phải thử. And adjust your content along the way. Và cần phải liên tục là điều chỉnh cái content, cái nội dung xuyên suốt cái quá trình. Because your purpose of calling is the part that John will listen to you and say, hey, what is this about? I'm keen to know. Nếu mà cái mục đích của cuộc gọi mà chúng ta nói thì John sẽ có thể nói rằng là ê, cái đấy là cái gì vậy, tôi khá là hứng thú để biết đó. Now, usually at this point is very linked to what we call the FAB, your features, your advantage and the benefits to the person. Vậy thì thường ấy là cái bước này nó sẽ liên kết một chút đến cái FAB, đó chính là cái tính năng, cái lợi thế và cái lợi ích của sản phẩm. So the content is at this point very important. Thế nên là cái nội dung ở cái bước này cực kỳ quan trọng. And you need to think very hard. You need to think very carefully when you deal with your leads. Nên chúng ta cần phải nghĩ cực kỳ rõ ràng khi mà chúng ta phải xử lý những người khách hàng. How do you want to arouse the person's interest to the point that they want to see you? Làm như thế nào để mình có thể khơi gợi cái sự hứng thú của họ đến cái mức mà họ muốn gặp bạn? You know that I give you some example. Tôi đi cho các bạn một số ví dụ. John, my company has developed products that will make your family very happy. Và này John, công ty của tôi công ty của tôi có phát triển một cái sản phẩm mà sẽ khiến cho cái gia đình của bạn cực kỳ là hạnh phúc. We have developed a solutions that help your business to increase sales by 30%. Hoặc là này John, công ty tôi có một cái giải pháp để có thể là giúp cái doanh số bán hàng của các bạn sẽ tăng lên 30%. John, if you put aside $1 a day, nếu mà bạn chỉ cần bỏ ra $1 mỗi ngày thôi, I can guarantee you become a millionaire at the age of 60, for example. tôi Right? đảm bảo với các bạn rằng là bạn sẽ trở thành triệu phú ở cái độ tuổi là 60. John, I got this very unique product. Vậy thì John này, tôi có một cái sản phẩm cực kỳ độc đáo như thế And này. you can just pay so little and get very huge benefit. Would you be keen? Và chúng ta chỉ cần trả một cái khoản rất là nhỏ thôi, nhưng mà chúng ta có cái lợi ích vô vàn. Bạn có hứng thú hay không? John, I understand that you're looking out for this watch. Và này John, tôi biết được rằng là bạn đang tìm kiếm cái đồng hồ này. John, you're very lucky. John là bạn cực kỳ là may mắn nha. Because I happen to have this watch with 50% discount. Bởi vì là tôi đã từng có được cái đồng hồ này với 15% giảm giá. So John, do you want to put aside maybe $100 to get $1,000 within 16 days, for example? Vậy thì ví dụ như là bạn nói rằng là này John, bạn có muốn là bỏ ra $100 và bạn sẽ lấy lại được là $1.000 trong vòng 17 ngày hay không? So the examples that I'm giving you, Vậy thì cái ví dụ mà tôi đưa ra cho các bạn, it is where you need to arouse John interest over the phone. thì đấy là cái bước mà chúng ta cần phải khơi gợi sự hứng thú của John thông qua điện thoại. It must be something that John says that, hey, you are quite different, huh? Và nó phải là một số cái gì đó mà John nói rằng, ê, nó khá là khác biệt. It's not like John listened to one salesman, insurance là, you know. Và nó không phải là cái việc mà khi mà John lắng nghe và John mới nói rằng, ê, lại bảo hiểm hả? From the bank là, sick and tired of it. Và ví dụ như là John có thể dễ dàng đoán ra rằng, ê, bạn gọi điện từ ngân hàng phải không? Or that, oh no, another nuisance, another person that irritates me. Hoặc là John nói rằng, ê, lại một cái người bán hàng mới mà khiến cho tôi mệt mỏi. So this is very important, especially when you create a statement to state the purpose of your
calling. Thế nên là cái này cực kỳ quan trọng, rằng là khi mà các bạn đưa ra một cái câu mà để có thể là thiết lập được cái mục đích của gọi. Is everyone okay? I'll give you an example later. Và các bạn có ok không? Về sau thì tôi sẽ cho các bạn nhiều ví dụ hơn. If it's okay, give me a 1. If it's not so okay, you're not clear, give me a 2. Và nếu mà các bạn ok thì cho tôi số 1, còn nếu mà không rõ thì cho tôi số 2. I don't believe that it's a 3. Everyone don't know, right? It's always a 1 or 2. Và tôi không tin rằng là nó có cái số 3 ở đây. Now, remember to follow the rule. Và hãy nhớ rằng để có thể là tuân theo cái quy tắc. Because every time when I notice there's a lot of people that wanted to learn about telesales and telesales Bởi vì là tôi biết được rằng có rất là nhiều người muốn học về cái telesale or cold call. hoặc là gọi điện lạnh. But there is a rule to all these things. If you learn it, you can apply it. Và đây chính là cái quy tắc cho tất cả những thứ đó. Nếu mà các bạn học được thì các bạn sẽ áp dụng I được. mean, it doesn't work for me overnight. Và nó không thể nào mà xảy ra với tôi qua một đêm được. Since I need to do cold call, Bởi vì là tôi cần phải gọi điện lạnh. I need to find a way that I can become successful at least to get results. Thế nên là tôi cần phải tìm một cái nơi mà ít nhất là tôi cũng trở nên thành công để có thể đạt được kết quả. So once you're able to get John in this case to be okay, what is it about? He'll ask you, what is it about? Vậy thì ví dụ như ở trong trường hợp này, John đồng ý với John nói rằng là ok, cái đấy nó là cái gì vậy? Remember, I make many calls, Hãy nhớ rằng là tôi có thể gọi rất là nhiều cuộc gọi, especially cold call, đặc biệt là gọi lạnh, wrong number lah. sai số. I talk to him before I talk only he slammed the phone, no? Và trước khi tôi nói thì nhiều người ta cũng giật cái máy lại. And some best you call them, they scold you, no? Và nhiều khi bạn gọi cho họ, họ còn mắng bạn cơ. There will be some number of them that are prepared to listen to you. Thì có thể là trong cái số đó thì có một số những cái người mà người ta sẽ chuẩn bị lắng nghe từ bạn. I tell you my attitude towards this sort of thing. Tôi nói với các bạn cái thái độ của tôi mà đến với những cái trường hợp như thế này á. My attitude is that, okay, you don't listen to me, it's your loss, not my loss. Vậy thì cái thái độ của tôi đó chính là ok, nếu bạn không lắng nghe thì tôi thì là bạn đang mất đi, không phải là tôi mất cái gì đâu. I have a great idea that's benefited a lot of people. Tôi có một ý tưởng tuyệt vời mà sẽ đem lại lợi ích cho nhiều người. If you don't allow me, it's just your loss, Nếu mà bạn không cho phép tôi để nói thì bạn đang mất mà, not mine. không phải là tôi. And when I go on the street, Và nếu mà tôi đi ra ngoài đường I'll do cold call. hoặc là tôi gọi điện lạnh, If the person don't want, okay, next one. và nếu mà cái người đấy không muốn thì tôi nói rằng ok, người tiếp theo. Don't want, I go for the next 10 one. Và nếu mà bạn không muốn thì tôi đi sang 10 người So tiếp theo. to me is that cold call is a large number game. Vậy thì bạn nhớ rằng là đối với bản thân tôi, cái gọi lạnh ấy nó là quy luật số lớn. So from cold call, Vậy thì từ cái gọi lạnh big number, tập trung vào cái số lượng lớn then slowly go to a warm lead. và dần dần ấy thì nó sẽ đến với cái cảm ấm. My job is that I know the person a little bit. Và cái công việc của tôi đó chính là tôi biết cái người đấy khá là một chút rồi. I got lesser people slamming the phone, scold me, you know. Thì tôi sẽ có ít cái người mà chửi tôi có ít những cái người mà dập máy hơn. Of course, from the hot to the sure close. Và tất nhiên là từ cái người nóng cho đến cái người chắc chắn chốt. The no get lesser and lesser, right? Và những cái câu trả lời no thì nó càng trở nên ít hơn và So ít hơn. I must tell you that I'm a bit fortunate. Vậy thì I'm a little bit lucky. và tôi nói với các bạn rằng là tôi có một chút may mắn. I start with a cold call. Tôi bắt đầu với những cái người gọi điện lạnh. So when I go down to the sure close and all that, it gets very easy, ma. Thế nên là khi mà tôi đi đến cái người mà chắc chắn chốt vào người ấm thì nó dễ dàng hơn với tôi. Because I already internalized my street. Bởi vì là tôi đã thần tục hóa cái kịch bản của tôi rồi. I become professional. Tôi trở nên chuyên nghiệp. So remember, don't give up. If you are doing cold call, it's always a number game. Vậy thì hãy nhớ rằng đừng có bỏ cuộc. Nếu mà chúng ta gọi lạnh ấy, nó chỉ là một cái trò chơi số lớn mà thôi. We will be stupid if we cannot do the hot leads, Và chúng ta có thể là cảm thấy ngớ ngẩn bởi vì nếu chúng ta không làm được đối với những người khách hàng nóng. Yeah. So now let's move on to. So what happens when the persons are around? Vậy thì cái điều gì nó diễn ra khi mà cái người này đã được khơi gợi cái sự hứng thú? Close. Và chính là chúng ta phải chốt. One of the best closing techniques in telephone call or telesales or making approaches is what we call the alternate close for appointment. Vậy thì tiếp theo là chúng ta phải chốt. Một trong những cái bước mà chúng ta cực kỳ là hay sử dụng ở trong cái việc mà chốt khi gọi điện, khi mà telesale, khi mà hẹn gặp khách hàng, đó chính là đưa ra sự lựa chọn. When we say alternate close for appointment means we offer them 2 time slot. Vậy thì những cái gì mà
tôi nói ra khi mà nói rằng là đưa ra sự lựa chọn mà chúng ta đưa cho họ hai cái sự lựa chọn. Can I see you at 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock today? Rằng là tôi có thể là hẹn gặp bạn vào 2 giờ hay là bạn thích 4 giờ hơn. Can I see you today or tomorrow? Tôi có thể hẹn gặp bạn vào ngày mai hay là ngày nay hay là ngày mai. Can we have lunch or dinner? Rằng là liệu là chúng ta có thể ăn trưa cùng nhau hay là ăn tối cùng nhau. Do you prefer to see a horror movie or action movie? Và bạn muốn là xem một cái phim sợ về phim kinh dị hay là bạn muốn là xem một cái phim hành động? Would you prefer to meet me for breakfast or a coffee in the afternoon? Vậy thì bạn muốn là gặp tôi vào cái buổi sáng hay là bạn muốn gặp tôi vào cái buổi chiều? So when you offer 2 options, Vậy thì khi mà chúng ta đưa ra hai cái sự lựa chọn, the person that listens to you need to make a decision out of 2 options or give you another objection. cái người mà đưa ra chúng ta nói chuyện với họ ấy, thì họ phải lựa chọn một trong hai sự lựa chọn hoặc là đưa cho bạn một sự lựa chọn khác. That is where objections come, right? Vậy thì đấy chính là khi mà cái sự từ chối nó sẽ đến. Oh, Ken, I got no time. Và người ta nói rằng là ê tôi không có thời gian đâu. Ken, I got no need. Rằng là Ken tôi không có cần. Ken, I don't believe in salespeople lah. Và Ken là tôi đâu có tin về những người bán hàng đâu. Ken, I got no money leh. Hoặc là Ken này tôi đâu có tiền. You see, there are only few kind of appointment. Objection, the customer cannot be smarter than you Vậy thì if bạn you are thấy đấy, prepared. Huh? bạn thấy đấy, nếu mà bạn chuẩn bị thì bạn chỉ biết là bạn biết được rằng là người ta chỉ có một vài những cái sự từ chối như thế thôi. Thế nên là khi chúng ta chuẩn bị kỹ, người ta không thể nào thông minh hơn chúng ta được. Technically, in calling, making approach, there's only 4 kinds of objections you can think of. Thường ấy, ở cái việc mà chúng ta gọi điện để có thể hẹn gặp thì nó sẽ có 4 cái kiểu từ chối. No time, Đầu tiên là không có thời gian, no money, không có tiền, no need, không cần and don't believe. và không có tin. Let me ask you a simple question. Thì để tôi hỏi các bạn một cái câu đơn giản. No time, no money, no need, and don't believe. Vậy thì không có thời gian, không có tiền, không cần và không tin. Which one do you think is very difficult to handle when you make an approach? Which objection? Cái sự từ chối nào mà các bạn nghĩ rằng là nó khó khăn nhất để có thể là xử lý? Which objection is very hard to? Can you please indicate in your comment? Và các bạn hãy cho tôi biết cái câu trả lời của các bạn ở phần comment. No time, no need, don't believe, no money. Không có thời gian, không cần, không tin hay là không có tiền. Yeah, think about it, huh? Good. All the 4. All right. Huh? No need, huh? Good. You see, let me tell you that actually one of the most difficult objections to handle is don't believe. Và để tôi nói với các bạn rằng một trong những cái sự từ chối mà khá là khó để có thể là xử lý đó chính là cái việc của người ta không tin. You think about it. Bạn thử nghĩ về cái điều này. Why people don't want? Tại sao người ta lại không muốn? It's because they don't trust you. Bởi vì là người ta They chưa don't tin trust the bạn. salesman, Người ta không có tin những cái người especially bán when hàng. you make a cold call. Đặc biệt là khi mà các bạn gọi lại. These are scam, don't listen to them. Sao người ta thường nói rằng ê mấy cái người này lừa đảo không có cần lắng nghe. Yeah, so you see that don't believe is because of a person's experience. Vậy thì các bạn thấy đấy, cái việc mà không tin ấy là cái việc của những cái người mà người ta đã có kinh nghiệm. If you are no time, Nếu mà các bạn không có thời gian, let's agree with another time. thì hãy đồng ý với một thời gian khác. Maybe today you are not free. Có thể là ngày hôm nay bạn không rảnh. Let's arrange on the weekend. Vậy thì hãy cùng lên kế hoạch và cho cái ngày cuối tuần. Now, Mr. John, Vậy thì này Mr. John, I'll be surprised that you want to buy now. tôi cực kỳ ngạc, nếu mà bạn muốn mua từ bây giờ thì tôi còn ngạc nhiên hơn cơ. If you are concerned about no money, Nếu mà bạn lo lắng về cái việc là không có tiền, my job is to see people. và cái công việc của tôi đó chính là gặp người khác. Explain to people what I do. Và về giải thích với người ta rằng là tôi làm gì. I'll be happy that if you like what I do. Và tôi cực kỳ là hạnh phúc nếu mà bạn thích những cái gì mà tôi làm. And we can do business together. Và chúng ta có thể làm kinh doanh cùng với nhau. Right? So, John, I'll be surprised at the moment you need it. Và này John, nếu mà thời điểm này mà bạn nói với tôi rằng bạn cần thì tôi mới ngạc nhiên cơ. But of course, I speak to a lot of people of your level. Và tất nhiên là tôi đã nói với rất là nhiều cái người mà ở cùng cái tầng lớp. They find this solution very interesting to their business. Người ta nói rằng là cái giải pháp này cực kỳ là thú vị đối với cái business của họ. At the end of my meeting, Và cho đến cái cuối cùng, cho đến cái cuối của cái buổi hẹn, many of them were probably not in the market now to invest, for example. và nhiều người trong số họ thậm chí còn không ở trong cái thị trường để có thể đầu tư. And some of them were, of course, feel that, it's good, let's do a go
chính là cái điều này nó tốt, chúng ta có thể mua hàng. And another group of people, they look at it, they say, hey, my boss, I think, will like it. Và còn một số người ấy, sau khi mà người ta nhìn vào cái đấy mà người ta còn nói với tôi rằng tôi nghĩ là cái người ông chủ của tôi cần đó. And of course, at the end of the day, I'm not going to take you a long time. Và cho đến cuối cùng thì tôi cũng không tốn các bạn nhiều thời gian. If you, at the end of the meeting, if you think that there's no interest of you, it's okay. We still keep in touch, right? Và hãy nhớ rằng là cho đến cuối cùng khi mà tôi mà thuyết trình xong rồi mà bạn nói rằng là bạn không có cần hay bạn không có hứng thú thì nó vẫn ok, chúng ta vẫn cứ liên lạc là được rồi. There's no need. Thì đấy chính là cái sự lựa chọn là không cần. When I tell you that I don't believe you, Và khi mà tôi nói với bạn rằng là tôi không có tin bạn, I tell you this more difficult, huh? thì tôi nói với bạn rằng cái này nó càng khó để xử lý hơn. So how I handle don't believe? Vậy thì tôi sẽ xử lý cái việc là không tin như thế nào? Always remember that when a person don't believe because he may have some bad experience. Và hãy nhớ rằng khi người ta nói rằng người ta không tin nên là thường người ta sẽ có một số những cái kinh nghiệm tồi. Some unprofessional salesperson call him and irritates him. Người ta trải nghiệm một số những cái người mà không chuyên nghiệp ấy, người ta gọi điện cho họ và người ta làm phiền họ. Maybe he has been scammed by some salespeople. Hoặc là anh ấy có thể là bị lừa dối bởi một số những người bán hàng. So he's very careful. Thế nên là anh ấy cực kỳ là cẩn thận. He don't believe. Anh ấy không có tin. Right? So the belief part is that what we do is that we try to narrow it down to John. When you say you don't believe because you don't have time, or you don't need at the moment, or you don't have money. Còn mình có thể là khiến cho nó hẹp lại. Mình hỏi rằng là John, bạn nói rằng là bạn không tin, có thể là bởi vì là bạn không có thời gian à, hay là bạn không có tiền, hay là bạn nghĩ là bạn không cần. Yeah, actually I don't have money. Okay. Thế xong là cái người đấy mới nói rằng là thực ra là tôi không có tiền á. Oh John, I see. Like I say, John là tôi biết rồi. like I said, John, I'll be surprised that you want to buy it. Nhưng là tôi đã nói đó, John, tôi cực kỳ là ngạc nhiên nếu mà bây giờ bạn nói là bạn muốn mua. What I'm trying to do today, John, is to get some time, a bit of your time to explain to you what I do now. Và này John, như là tôi đã nói là tôi chỉ cần một cái khoảng thời gian nho nhỏ của bạn mà thôi để tôi có thể giải thích với bạn nó là cái gì. So normally, after you handle objection, you must always go back to close for appointment. Vậy thì thường ấy, khi mà chúng ta xử lý cái sự từ chối rồi thì chúng ta cần phải quay trở lại để có thể chốt cho cái cuộc hẹn. So let's say they say, Ken, I got no time. Và ví dụ như họ nói rằng này Ken, tôi không có thời gian. So John, do you have just about 15 minutes of your time? Này John, liệu bạn có thể có là 15 phút hay không? At the end of the 15 minutes, if we felt that this is something that you're not interested, I will move on. Và nếu mà sau 15 phút bạn cảm thấy rằng là đây là những cái thứ gì đó mà bạn không có hứng thú ấy, thì tôi sẽ rời đi. So now you go into a very short time. Thế nên là bây giờ các bạn đi đến một cái thời gian rất là ngắn. If I ask you, John, I just need 12 minutes of your time. Này John, bây giờ tôi chỉ muốn là 12 phút của bạn mà thôi. Sometimes John said, hey, 12 minutes. Và nhiều khi John sẽ nói rằng, 12 phút hả? Yeah, just 12 minutes of your time. This is how I do my business. I go to a person 12 minutes. If he's not interested, I move on. Đúng rồi, 12 phút mà, thì đây là cái cách làm việc của tôi. Tôi đi đến một cái người 12 phút. Nếu mà anh ấy không có hứng thú thì tôi đi thôi. Of course, John, we are friends. Và tất nhiên là này John, chúng ta là bạn. We will not talk about business. We will talk about other things. Chúng ta sẽ không nói về kinh doanh, chúng ta sẽ nói về nhiều thứ khác. Yeah, and sometimes we need to go back to our purpose of calling again. Thế nên là nhiều khi chúng ta lại phải quay lại cái mục đích của gọi. Like I said, John, I'm surprised that you need the product now. Ví dụ như mình nói rằng John, nếu mà bạn nói rằng bạn cần cái sản phẩm bây giờ thì tôi cực kỳ là ngạc nhiên đó. Like I said, my purpose of calling you is because my company has developed a good solution. Như là tôi đã nói rằng là cái mục đích của cuộc gọi này đó chính là cái công ty của tôi phát triển ra một cái giải pháp cực kỳ tốt. That I really want to make sure that people during the COVID time would spend their time learning about system to fix up in their company. Mà tôi thực sự là ở trong cái thời điểm Covid này, người ta có thể sử dụng, người ta có thể học được những cái thứ mới để có thể là sửa chữa cái hệ thống họ ở trong công ty. So if you are aware, I try to go back to the benefit statements again. Vậy thì nếu mà các bạn mà nhận thức được cái vừa rồi ấy là tôi đang quay lại để nói về cái câu về lợi ích đó. So of course, if John say yes, và tất nhiên khi mà John nói rằng có, now you gotta make sure you go to step 7, thì chúng ta cần phải đảm bảo rằng là chúng ta đi sang cái bước 7. Now make sure that you reaffirm the appointment, meaning that you make sure that you, John, put in their diaries. Và tất nhiên ấy, là ở cái bước này chúng ta phải đảm chúng ta phải xác nhận lại cái cuộc hẹn, đó chính là phải làm sao để John ghi lại cái cuộc hẹn này vào trong cái lịch của anh ấy. For example, Ví dụ, John, lần này John, this appointment is very important to me. cái cuộc hẹn này nó cực kỳ quan trọng đối với tôi. And I'm sure
it is also going to benefit you if you sit down and listen to me. Và tôi đảm bảo rằng là nó cũng sẽ đem lại lợi ích cho bạn nếu mà bạn ngồi xuống và lắng nghe tôi. Please put it in your diaries. Vậy thì xin bạn hãy đặt nó vào trong cái nhật ký của bạn. And on the day itself, I'll give you a call about an hour before the meeting. Và đến cái ngày đấy thì tôi sẽ gọi cho bạn nửa tiếng trước khi buổi hẹn của chúng ta. Right? So is that okay, John? Vậy thì cái điều đó nó có ok không phải John? So we go to step number 7 to reaffirm the importance of the appointment. Vậy thì chúng ta đi đến cái bước 7 để có thể là xác nhận lại cái cuộc hẹn. Yeah, so this is the 7 steps Vậy thì đúng vậy, đây chính là 7 cái bước for you to help yourself, your team, the people around you to fix up your telephone script. để có thể cho bạn, để giúp bạn, giúp đội nhóm của các bạn để có thể là thiết kế ra một cái kịch bản gọi điện. Remember, this script is, you can use it on cold, warm, hot and leads. Và And nhớ, on the show close. hãy nhớ rằng là những cái bước này, cái kịch bản này các bạn có thể là sử dụng nó cho những cái người mà lạnh, nóng, ấm và chắc chắn chốt. In any case, it's consistent. Và ở trong cái trường hợp nào thì nó vẫn kiên định. Situation change, right? Những cái tình huống sẽ thay đổi. Call, you likely to have people closing up on the phone, no? Và đối với những cái khách hàng cuộc gọi lạnh ấy, thì nhiều khi người ta còn dập máy. So I give you an example. Vậy thì tôi đưa cho các bạn một ví dụ. Let's do a role play. Hãy cùng làm một cái bài đóng vai. I got John here. Bây giờ tôi có Joe đây Ken is calling. và đây là Joe, đây là Ken. Now, remember, I also use the same thing when I approach people. Và cũng hãy nhớ một điều rằng là tôi sẽ làm cái điều tương tự khi mà tôi tiếp cận với người khác. When I do cold call, Khi mà tôi gọi lạnh face to face, I use the same principle. và mặt đối mặt đấy thì tôi cũng sử dụng cái nguyên tắc tương tự. For example, over the phone. Và ví dụ như là đây là tôi đang gọi điện. Ring, ring. Ring ring. John answer. Huh? Và John trả lời. Good morning, John. Xin chào buổi sáng John. Yes. Yes. What's so good about the morning? Có cái điều gì tốt đấy? John, I'm Ken Bay from ABC Companies. John là tôi là Ken Bay đến từ công ty ABC. Do you have a minute over the phone? Liệu rằng có thể cho tôi một vài phút thông qua điện thoại được không? Yes, what is it about? Ok, nó là về cái gì vậy? John, you know that during these COVID situations, a lot of people are trying to learn new knowledge to improve their productivities in whatever they are doing now. Và này John, bạn có biết được rằng ở trong cái thời điểm Covid như thế này, nhiều người ta cố gắng học những cái thứ mới để có thể là tăng cái hiệu suất của người ta lên. And we have a program with able to increase your productivity even during the COVID and after your COVID situation. Và chúng tôi có một cái chương trình, thậm chí nó còn tăng chúng tôi có một cái chương trình nó sẽ tăng cái hiệu suất của các bạn lên ở trong cái thời điểm Covid, mà thậm chí là còn sau Covid nữa. Can I invite you to come for a Zoom, please? Liệu rằng là bây giờ tôi có thể mời bạn để cùng họp với tôi một cái buổi Zoom được không? Hey, Ken, I don't believe in this thing, Lee. Ê, này Ken, tôi không có tin vào mấy cái này à? Alright? So you see, John, I'll be very surprised that you believe in it at the moment. Này cho là nếu mà bây giờ mà bạn nói rằng là bạn tin ấy thì tôi còn ngạc nhiên hơn cho. So what I want, sorry, break up. Vậy thì bây giờ ngừng lại một chút. What I'm trying to do is that to make sure that purpose of calling, you got to create this segment. Vậy thì những cái gì mà tôi muốn đảm bảo ở đây đó chính là ở trong cái mục đích của gọi là chúng ta phải tạo ra một cái câu. So John, my purpose of calling you is because we have a program that helps people to stay very productive during this COVID situation. Này John, lý do mà tôi gọi điện cho bạn bởi vì là chúng tôi có một cái sản phẩm mà có thể giúp cho người ta hoạt động thật là tích cực ở trong cái thời điểm Covid như thế We này. help people to learn about the systems, Chúng ta giúp người ta để có thể là học về cái hệ thống, to stay productive during this period, để có thể là trở nên cực kỳ là hiệu suất ở trong những cái thời điểm như thế này, and even become more after the COVID situation. và thậm chí là còn bùng nổ hơn nữa ở sau Covid cơ. Can I invite you to come for tonight sessions? Vậy thì liệu là tôi có thể là mời bạn đi đến cái buổi học tối ngày hôm nay? Probably takes you an hour of your time. Nó chỉ tốn của bạn là khoảng nửa tiếng thôi. Or would you prefer this weekend where we have another sessions for you? Hay là bạn thích cái buổi cuối tuần hơn khi mà chúng tôi sẽ tạo ra một cái buổi khác để các bạn có thể học? Ken, I'm not interested. Này Ken, tôi không có hứng thú. Oh, John, I'm really surprised that you've been interested. You were interested in something that you have not been exposed to it. À tất nhiên rồi John, tôi cực kỳ là ngạc nhiên nếu mà bạn hứng thú với những cái gì mà bạn chưa biết đó.
Why don't I invite you for tonight, or would you prefer this Saturday? Vậy thì liệu tôi có thể là mời bạn tham dự vào buổi tối ngày hôm nay hay là bạn thích đến ngày thứ bảy hơn? Can you send me some information like internet and all that sort of thing? Ê, có thể là nói cho tôi một vài cái thông tin từ internet hay là Your một vài website or what? hoặc là cái website của bạn đó. Of course, John, it's okay. I'll just drop you the website address. Tất nhiên rồi, John, là tôi có thể gửi cho bạn một tin nhắn về cái website. But in the meantime, there's limited seat, John. Nhưng mà thực sự là nó chỉ có một số những cái ghế nhất định mà thôi. Why don't I reserve you for today, tonight, or would you prefer Saturday? Tại sao tôi lại không thể đăng ký bạn vào cái buổi tối ngày hôm nay hoặc là cái buổi ngày thứ bảy? Hey, Ken, I don't think I need it. Ê này Ken, tôi không nghĩ là tôi cần nó đâu. Alright, I don't like to learn anything now, lah. Tôi không có thích học cái gì bây giờ cả. Oh, you know that, John, a lot of people, you won't be surprised, a lot of people that I talk to felt the same way like you. Và này John, bạn thì không ngạc nhiên đâu, bởi vì là tôi đã nói chuyện với rất là nhiều người và ban đầu người ta cũng nói